Chào các bạn, trong tutorial ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn chúng ta tạo cái hiệu ứng 3D billboard, tức là cái bảng quảng cáo 3D, giống như là các bạn cũng thường thấy ở trên YouTube hoặc là trên các cái trang web của nước ngoài. Thì để thực hiện cái hiệu ứng này thì chúng ta sẽ hoàn toàn thực hiện nó ở trong After Effects cũng rất khá là dễ thôi. Thì chúng ta sẽ quay một cái cảnh quay, sau đó chúng ta gắn các cái bức tường lên trên cảnh quay đó, sau đó gắn cái vật thể 3D chúng ta vào element 3D. Vật thể element 3D thì mình tìm ở trên trang Sketchfab. Rồi thì trước khi vào bài thì mình cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của mình trong suốt thời gian qua. Mong là các bạn sẽ tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng nội dung mới cho chúng ta. Và các bạn nhớ là tất cả những cái file thực hành, những cái software plugin, stock footage mình sử dụng cho các bạn của mình thì đều có gắn link ở trong phần download của video, thì các bạn có thể đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download để download các cái tài nguyên đó ha. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ vào trong After Effects. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một cái đoạn video mình quay. Đoạn này thì đơn giản thôi, mình đưa camera di chuyển quay một cái tòa nhà. Ở đây thì mình cố tình là quay một cái tòa nhà nó có cái góc gấp khúc như thế này để gì mà mục đích là mình sẽ tạo một cái bức tường, à, một căn phòng 3D bên trong đây để cho con rồng nó đứng vào ha. Rồi thì ở đây thì mình sẽ đưa cái video của mình vào trong tạo một cái com. Mình vào cửa sổ tracker, bấm vào nút track camera để bắt đầu track cái cảnh quay này. Thì chúng ta sẽ đợi một lúc để cho After Effects nó track xong cái cảnh quay của chúng ta ha. Rồi thì bây giờ là sau khi mà track xong thì phần mềm nó sẽ có cho chúng ta các cái điểm track xanh xanh đỏ đỏ như thế này ha. Và ở đây thì mình sẽ select một cái điểm track nào đó bất kỳ, bấm chuột phải chọn Create Null và camera. Như vậy nó sẽ tạo chúng ta một cái camera 3D và một cái track null. Track null này nó sẽ di chuyển theo cái camera 3D của mình, được chưa? Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu mình dựng các cái bức tường. Ở đây thì mình sẽ tạo một cái layer mới đặt tên là element 3D. Mình sẽ áp dụng effect video copilot element vào. Rồi và ở đây thì mình bấm vào scene setup. Và trong cái scene setup này, trong không gian này mình sẽ tạo một cái tấm plane. Tấm plane này mình cho cái kích thước nó là 5 và 5. Rồi, ở đây thì mình sẽ di chuyển cái tấm plane này về cái góc 1/4 phía bên phải này đi. Cái mục đích là tại vì lát thì ở cái tâm này chúng ta tạo cái group null á, nó sẽ điều khiển ở cái tâm của cái tấm plane thì chúng ta dễ điều khiển hơn. Rồi và bây giờ thì mình sẽ vào phần material của cái tấm plane này, mình load một cái texture dạng grid, dạng lưới ha. Cái mục đích là để lát thì chúng ta có cái lưới này chúng ta sẽ dễ khớp cái phối cảnh. Bây giờ các bạn xoay xuống phía dưới, các bạn thấy cái tấm plane của mình nó sẽ biến mất. Đó là tại vì lý do là chúng ta kéo xuống phía dưới cùng này, chúng ta phải check vào cái ô draw backface thì chúng ta sẽ có được hai cái mặt của cái tấm plane. Sau khi xong mình bấm OK, đưa cái tấm plane vào trong scene. Và bây giờ thì mình sẽ vào trong group 1, create một cái group null. Cái group null này thì mình sẽ copy cái position của cái track null hồi nãy của mình, Ctrl C dán vào đây. Và bây giờ thì với cái group null của mình có thể xoay như các bạn thấy ở đây để xoay cái tấm plane của mình. Và ở đây thì mình sẽ, ở đây thì ví dụ mình muốn đặt cái để mình xem coi, mình có thể đặt cái đây mình sẽ đặt ở khoảng này ha, khoảng này. Thì bây giờ mình sẽ kéo cái tấm plane của mình lên để làm cái sàn nhà ha. Mình sẽ xoay nó như thế này. Nói chung là không cần phải quá chính xác đâu, nhưng mà làm sao đó để lát chúng ta có một cái có đủ 4 cái bức tường thôi để chúng ta có thể xây dựng nên cái căn phòng của mình. Các bạn nhớ là chúng ta cũng không cần phải là quá chính xác về cái phối cảnh này đâu, cũng đừng có tốn quá nhiều thời gian để chúng ta ngồi dựng mấy cái này ha. Thì nói chung là làm sao đó để chúng ta có đủ các cái bức tường thôi. Rồi và sau khi mà mình có được một cái sàn nhà như thế này, các bạn thấy nó sẽ đi theo chuyển động camera. Ở đây thì mình sẽ mở cái thông số scale ra, mình có thể là scale nhỏ nó lại một tí như thế này. Rồi
Bây giờ tiếp theo thì mình sẽ dựng các cái bức tường tiếp theo. Thì ở đây thì mình sẽ quay lại element 3D, mình vào lại trong scene setup. Lần này thì mình lại tiếp tục là ở đây thì mình sẽ duplicate cái group folder có chứa cái tấm plane của mình, và lần này mình sẽ cho nó cái số 2 ha. Mình quay trở lại cái scene và lần này thì mình sẽ vào group 2 tạo một cái group null. Với cái group 2 này mình sẽ copy cái position và cái orientation của cái group null số 1, mình dán vào group null số 2. Thì cho các bạn thấy là nó sẽ đặt đúng vào vị trí của cái của cái tấm plane số 1. Bây giờ tấm plane số 2 này mình sẽ dựng nó lên và mình sẽ kéo nó đi ha. Thì chúng ta bắt đầu xây dựng cái tấm plane của mình. Thì như mình nói là làm sao đó như các bạn thấy là nó miễn sao nó khớp được cái phối cảnh một cách chung chung thôi. Chúng ta làm sao đó cho nó thành một cái căn phòng, được chưa? Đó, không cần quá chính xác đâu. Tiếp theo nữa thì mình lại tiếp tục tạo, quay trở lại trong element 3D, duplicate cái group folder của cái tấm plane. Lần này mình cho nó cái số 3. Và cũng tương tự như nãy, chúng ta vào group 3 create một cái group null. Và mình sẽ dán cái position và orientation của group 1 null vào cái group 3 này, và cái này mình sẽ làm cái trần nhà, mình sẽ cho nó lên đến cái chỗ này chẳng hạn. Đó, được chưa? Và như mình nói là cũng không cần phải quá chính xác đâu các bạn, chúng ta làm sao đó cho nó ra được cái căn phòng thôi. Thì các bạn thấy là bây giờ thì chúng ta đã có được 3 cái bức tường rồi. Những cái phần ở bên ngoài như thế này thì lát chúng ta có thể roto, chúng ta lại bỏ ra ha. Rồi bây giờ thì mình lại tiếp tục vào lại trong scene setup, duplicate một cái model, cái group folder chứa tấm plane một lần nữa. Lần này mình cho nó số 4 ha, bấm ok và quay lại tạo một cái group null cho group số 4, dán cái lần này thì mình sẽ vẫn sẽ dán cái position và cái orientation của cái group 1 null vào cái group 4. Mình sẽ xoay nó lên, xoay ngang nó ra. Là cái mục đích là để mình tạo cái tấm plane bên trong ha. Đây, mình sẽ kéo nó vào. Rồi, được chưa? Nó có hơi méo một tí cũng không sao đâu các bạn. Chúng ta như mình nói là chúng ta chỉ cần cho nó ra được cái cấu trúc của căn phòng thôi. Còn cái chuyện là lát thì chúng ta sẽ chỉnh sửa lại một số thứ. Rồi, mình thấy là cũng khá ổn rồi ha. Chúng ta sẽ có một cái căn phòng rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu là mình tạo một cái roto để chúng ta giới hạn cái khu vực cái căn phòng của mình lại trong cái khu vực chúng ta cần thôi. Thì ở đây mình tạm thời tắt con mắt của cái layer E3D này đi, mình tạo một cái solid đặt tên nó là mask. Cái solid này thì mình sẽ biến nó thành layer 3D, và mình sẽ copy cái position của cái group 1 null dán vào cái mask của chúng ta. Mình scale nó to ra, xoay nó lại tí nha. Cái mục đích làm sao đó cho nó to vừa đủ che cái toàn bộ cái tòa nhà của mình. Rồi, và bây giờ thì mình sẽ tắt con mắt của cái layer mask này luôn. Bây giờ thì mình vừa mở cái layer mask, layer E3D của mình để mình xem coi chúng ta sẽ cần vẽ cái mask đến đâu ha. Mình sẽ vẽ cái mask nó đi theo cái chỗ này. Ở đây thì mình sẽ
select cái layer mask của mình. Để mình mở lại mình kiểm tra coi. Đây, mình sẽ vẽ từ cái chỗ này. Thì ở đây mình sẽ vẽ một cái mask ở này ngay đây. Chúng ta cứ vẽ từng cái mask thôi ha. Vẽ cái mask ngay đây. Rồi. Và bây giờ mình sẽ sử dụng cái layer mask này làm cái alpha matte. Xin lỗi các bạn, alpha inverted matte cho cái layer căn phòng của mình. Và các bạn thấy là chúng ta sẽ cắt được cái phần phía dưới của cái căn phòng của chúng ta. Rồi cứ thế tiếp tục. Mình lại vẽ một cái mask thứ hai. Mask này mình sẽ vì nó dọc theo cái tòa nhà này. Rồi. Và như vậy là mình cũng sẽ có cái mask cho căn phòng thứ hai. Ở đây thì mình sẽ kéo nó cao lên đây. Được chưa? Xong, bây giờ tiếp tục là đến cái trần nhà. Trần nhà của mình sẽ vào vẽ từ đây. Đó, mình sẽ vẽ một cái mask. Bật lại. Rồi, như vậy là chúng ta đã có cái mask cho cái trần nhà. Tiếp theo là cái bức tường bên trái này cũng tương tự như vậy. Mình sẽ xem coi là mình cần vẽ đến đâu. Vẽ đến chỗ này đi. Được chưa? Rồi. Và như vậy là chúng ta đã có cái căn phòng của mình nó được khoét vào trong như thế này. Ở đây thì các bạn có thể chỉnh sửa thêm một tí cho các cái tấm plane này nó chính xác hơn, nó không có lòi ra ở những vị trí không cần thiết. Mình sẽ scale cái tấm plane này cho nó to ra nè. Rồi. Và như vậy là chúng ta đã có được cái căn phòng của mình. Được chưa? Rồi. Thì sau khi có cái căn phòng này xong thì chúng ta sẽ bắt đầu gắn vào cái con rồng của mình. Thì đây mình sẽ quay lại cái scene setup element 3D của mình. Và ở đây thì mình sẽ vào lại trong một cái group folder nào đó, ví dụ như group số 1. Hoặc là ở đây mình sẽ tạo một cái group folder mới hay mình lôi nó ra ngoài cho nó cái số 5. Và lần này thì mình sẽ mình sẽ import một cái model con rồng của mình vào. Thì cái model này các bạn có thể tìm trên trang Sketchfab. Các bạn lên Sketchfab các bạn dò chữ dragon là con rồng, chúng ta bấm vào nút downloadable animated. Thì ví dụ các bạn mình chọn được cái model này, nó có cái chuyển động con rồng cũng khá là tốt. Đó. Thì mình sẽ download cái model này xuống. Ở cái định dạng FBX chúng ta bấm download xuống, và sau đó thì mình sẽ chuyển cái model này thành cái chuỗi OBJ sequence để chúng ta sử dụng trong Element 3D. Rồi bây giờ thì mình sử dụng một cái phần mềm 3D chẳng hạn như là 3D Smart, và mình sẽ import cái model con rồng mà mình đã download từ Sketchfab xuống. Chúng ta import nó vào. Rồi đây là cái model con rồng của mình từ Sketchfab. Ở đây thì mình sẽ xóa mình select, mình xóa cái sàn nhà đi.
Cái con rồng này hiện tại là chúng ta chưa có material, mình sẽ mở material lên, mình load cái material của nó vô, và đơn giản ở đây là mình sẽ lại dẫn lại cái đường link đến cái texture, cái file texture. Thì cái file này cũng là đi kèm khi mà các bạn download từ Sketchfab, cho nên mình sẽ load nó vào, và như vậy là chúng ta sẽ có cái model của mình ha. Rồi, và cái model này thì nó đã chuyển động rồi, cho nên ở đây thì mình chỉ việc ở đây mình sẽ xóa cái đèn này đi, chúng ta không cần nè, mình sẽ select tất cả những cái còn lại. Chúng ta chạy một cái script. Cái script này mình cũng có bỏ vào trong cái folder file thực hành, thì các bạn có thể download xuống để tham khảo. Mình sẽ chạy cái script này để chúng ta export ra cái chuỗi obj sequence cần thiết ha. Thì ở đây thì các bạn tìm đến một cái folder, các bạn đặt tên cho nó chẳng hạn như là Dragon, đúng không? Các bạn nhớ chọn cái dạng OBJ, bấm save, và sau đó thì kiểm tra lại số frame từ 1 đến 675, đúng không? Và chúng ta bấm vào nút export. Thì ở đây thì mình đã export xong cái OBJ sequence của mình, cho nên là mình sẽ tắt 3D Max đi, mình quay lại After Effects. Và bây giờ thì ở trong After Effects mình sẽ quay lại Element 3D, và trong cái group folder mình mới tạo, trong cái mình cho nó cái group 5 đó, mình sẽ vào phần file import 3D sequence, và lần này thì mình sẽ import cái chuỗi OBJ mà mình vừa mới export từ 3ds Max. Các bạn nhớ check vào load material, bấm OK. Ở đây thì con rồng nó hơi to quá, cho nên là các bạn check vào normalize size để cho nó trở lại kích thước bình thường. Ở đây thì mình sẽ cho cái con rồng của mình nó đứng, nó di chuyển lên trên cái mặt đất như thế này. Rồi, với con rồng này thì mình tùy chỉnh thêm một số về cái material. Mình sẽ select các cái material của nó. Trong cái phần normal boom mình load lại cái file normal boom, cũng đi kèm khi mà các bạn download từ Sketchfab thôi. Cái file màu hơi hơi xanh xanh hồng hồng này nè, chúng ta load vào. Với cái normal boom này các bạn tăng lên thì các bạn thấy là những cái đường gồ ghề trên da của con rồng nó sẽ rõ thêm ha, nó sẽ làm cho con rồng nó ấn tượng hơn. Tương tự như vậy với cái texture còn lại luôn, với cái material còn lại luôn, chúng ta sẽ load cái normal vào, tăng nó lên ha. Rồi, ở đây thì trong phần reflectivity chúng ta cũng có thể tăng cái reflectivity một tí, glossiness tăng lên một chút để cho cái con rồng, cái da con rồng nó có một chút cái độ bóng trong đó. Rồi bây giờ thì độ môi trường mình sẽ check vào environment, bấm vào nút environment. Đây mình sẽ load một cái environment có sẵn ở trong element 3D ra, chúng ta thấy nó sẽ phản chiếu lên con rồng ha. Rồi tiếp theo nữa thì các cái vật liệu của các cái tấm plan, thì ở đây thì mình cũng sẽ gắn cho nó những cái vật liệu. Ở đây thì mình sẽ vào phần procedure có sẵn ở trong element 3D, mình tìm đến phần metal, mình sẽ gắn cho nó cái vật liệu metal này, được chưa? Và sau khi gắn cái vật liệu này, các bạn phải nhớ quay xuống dưới cùng, chúng ta check vào draw backface giống như hồi nãy, tại vì nó đã reset lại cái thông số đó rồi, cho nên các bạn nhớ là chúng ta phải check lại cái draw backface của mình cho các cái vật liệu mà chúng ta chắc cái tấm plan, các tấm bức tường mà chúng ta đã dựng. Rồi sau khi xong chúng ta bấm OK. Và bây giờ thì các cái bức tường của mình nó đã trở thành cái màu, cái texture mà mình đã lựa chọn. Bây giờ thì con rồng nó cũng đang lơ lửng ở trong không gian như thế này, thì cái việc của chúng ta là mình sẽ vào cái group 5, mình tạo một cái group null, và cái group null này mình sẽ copy cái position của cái group một null của mình, cũng như là cái orientation luôn, position và orientation, Ctrl C dán vào cái group 5 đó. Và tất nhiên là mình sẽ scale to cái con rồng của mình lên ha, đặt nó vào đúng cái vị trí. Ở đây thì cái mask nó đang lòi ra khỏi cái mask, thì ở đây thì mình chỉ việc chỉnh lại cái mask của mình cho nó không có bị dính ra thôi, dính vào thôi. Rồi bây giờ thì chúng ta đã có cái con rồng này rồi, mà cái vấn đề là bây giờ con rồng của mình á,
cái cánh của nó đang bị giới hạn trong cái khung của cái căn nhà, nó không có lòi ra ngoài cho nên nó không có cảm giác 3D. Thì bây giờ mình sẽ duplicate cái layer element 3D của mình lên ha. Với cái layer mới này á, mình sẽ tắt những cái group khác ngoài chuộng rồng đi. Mình tắt cái group 1 nè, tắt group 2, tắt group 3, group 4, được chưa? Mình giữ lại cái group 5 tức là con rồng thôi. Nhưng mà thực ra mình sẽ giữ lại cái group 1. Mình sẽ vào lại trong scene setup, và trong scene setup á, thì mình sẽ dùng cái tấm plane của cái group 1 này, mình xuống dưới cùng này, mình sẽ check vào cái ô là Matte Shadow, thì nó sẽ dùng cái tấm plane này để cắt cái con rồng của mình. Và như vậy chúng ta sẽ không có cần phải roto hay cái gì hết. Mình sẽ xoay cái con rồng lại một tí, đấy, di chuyển nó lên một chút, được chưa? Rồi, và như vậy là chúng ta đã có cái con rồng nó lòi ra khỏi cái scene của chúng ta. Bây giờ cái vấn đề là chúng ta phải điều chỉnh thêm một chút về shadow và các cái thứ khác. Nó lên một chút nữa nè. Rồi, bây giờ thì mình sẽ vào trong cái element. Cái này mình sẽ đổi tên cái layer element bên trên này thành ra là element dragon, được chưa? No track matte. Rồi bây giờ còn cái element phía dưới mình đặt tên nó là element 3D wall để chúng ta dễ phân biệt. Bây giờ mình select cái layer element 3D dragon, mình vào trong render setting, mình sẽ enable cái ambient occlusion lên, tăng cái intensity lên khoảng 49, cái sample chúng ta tăng lên khoảng 32. Và như vậy là chúng ta sẽ có cái shadow đổ bóng khá là đẹp. Tiếp theo nữa thì đối với cái E3D wall mình cũng sẽ enable cái ambient occlusion lên, nhưng mà lần này mình sẽ tăng khoảng tầm 33 34, khoảng tầm 30 mấy % thôi. Sample mình cũng tăng lên 32. Rồi để cho các shadow nó cũng sẽ đổ lên cái tường của mình. Bây giờ thì mình sẽ tạo một cái đèn. Ở đây thì mình sẽ vào layer new, tạo một cái đèn. Cái đèn này mình chọn dạng là spotlight, bấm OK. Đó. Thì bây giờ là với cái đèn này mình kéo lên trên đây. Với cái đèn này thì mình sẽ kéo nó xuống và di chuyển cái target, cái spotlight của nó vào cái con rồng của mình ha. Đấy. Cái mục đích là mình sẽ đổ bóng con rồng lên trên cái bức tường. Và sau đó thì mình sẽ quay trở lại cái layer element 3D wall, mình xuống phần render setting. Trong phần render setting chúng ta có cái shadow, trong phần shadow mình enable cái shadow lên, chọn dạng ray trace. Và như vậy là các bạn thấy là chúng ta sẽ có cái shadow của con rồng nó hắt lên trên cái bức tường của mình. Và như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái hiệu ứng 3D billboard rồi. Cái vấn đề ở đây thì các bạn sẽ render cái hình ảnh này ra. Ở đây thì mình sẽ làm thêm một cái bước nhỏ thôi, đó là mình sẽ vào trong cái physical environment của cái layer E3D wall, mình sẽ key cái thông số X rotation này để cho cái bức tường của mình nó có cái độ sáng khác nhau qua thời gian. Nhưng mà để cho cái nó dễ nhận thấy hơn, mình sẽ quay lại cái scene setup nè. Ở hiện tại thì cái vật liệu của cái tấm plane này nó hơi chưa có được bóng lắm, cho nên mình select từng cái thằng này. Mình trong cái phần glossiness mình sẽ giảm nó xuống khoảng tầm 66% để cho nó phản xạ nhiều hơn. Được chưa? Lần lượt như vậy mình sẽ giảm tất cả các cái material của các tấm plane của mình xuống. Đó, chúng ta bấm OK. Và sau đó thì mình sẽ như mình nói là mình sẽ key cái thông số X environment rotation. Mình bấm chữ U mở cái key ra. Cái key đầu tiên mình sẽ để ngay đầu scene. Sau đó mình sẽ cho cái rotate cái environment này. Sau đó thì đến cái frame dây cuối cùng thì mình sẽ copy cái key đầu tiên, mình dán vào cái dây này. Và như vậy là chúng ta sẽ có cái sự biến đổi về ánh sáng ở cái bức tường của mình.
Đó, các bạn có thể biến đổi cái màu sắc của cái bức tường. Rồi, ở đây thì chúng ta đã hoàn thành xong cái hiệu ứng 3D Viewport con rồng của chúng ta. Thì hy vọng là cái tutorial này sẽ có ích cho các bạn trong cái việc chúng ta thực hiện các cái hiệu ứng thú vị dành cho video quảng cáo, cho cái bức tường của chúng ta. Thì một lần nữa rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Mong là các bạn sẽ tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng nội dung mới cho chúng ta. Và các bạn nhớ là tất cả những cái file thực hành software plugin stock quốc tịch mình sử dụng cho các bài của mình thì đều có gắn link ở trong phần mô tả của video. Các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại.